Xin kính chào quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn thân mến, nếu như chúng ta thử tìm kiếm cụm từ khóa là đất nền Hòa Lạc 2020 trên công cụ tìm kiếm Google thì chỉ sau chưa đầy 1 giây sẽ cho ra hơn 9 triệu kết quả. Và điều này đang chứng minh rằng đất nền có vẻ như là loại hình bất động sản đang rất được ưa chuộng và săn đón trong năm nay. Và đặc biệt là tại các khu vực vệ tinh gần với thủ đô Hà Nội, ví dụ như ở đây là Hòa Lạc, là một mảnh đất có nhiều tiềm năng tăng giá ấn tượng trong tương lai và được rất nhiều các nhà đầu tư quan tâm. Vậy thì câu hỏi được đặt ra là thời điểm bây giờ có phải là thời điểm thích hợp để chúng ta đầu tư vào đất nền Hòa Lạc hay không? Và trong số rất nhiều các lựa chọn dành cho các nhà đầu tư tại đây thì quý vị nên dành sự ưu tiên và quan tâm cho dự án nào sẽ là phù hợp. Hãy cùng theo dõi video clip lần này của chúng tôi để tìm ra câu trả lời quý vị nhé. Nằm tại phía Tây Hà Nội, Hòa Lạc được quy hoạch trở thành siêu đô thị vệ tinh với chức năng chính là trung tâm giáo dục, nghiên cứu và phát triển, khu dân cư bền vững, mật độ trung bình và thấp, trung tâm y tế và phúc lợi bền vững. Từ trung tâm Hà Nội tới đô thị Hòa Lạc thông qua đại lộ Thăng Long chỉ mất 30 phút lái xe. Thời gian này sẽ giảm xuống khi hệ thống đường sắt đô thị tuyến số 5 được đưa vào xây dựng và vận hành. Đặc biệt trong tháng 6 năm 2020, Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt quy hoạch Hòa Lạc thành đô thị khoa học công nghệ với dự kiến năm 2030 đáp ứng nhà ở cho 600.000 dân. Theo quyết định phê duyệt của Thủ tướng, đô thị Hòa Lạc sẽ thuộc địa giới hành chính của các huyện Quốc Oai, Thạch Thất và thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội với quy mô nghiên cứu 17.274 ha. Về quy hoạch, đô thị Hòa Lạc gồm 7 phân khu chức năng: khu công nghệ cao Hòa Lạc, Đại học Quốc gia cùng các khu đô thị sinh thái. Toàn bộ hệ thống cơ sở hạ tầng cơ bản đã hoàn thiện. Đến thời điểm hiện tại, khu công nghệ cao Hòa Lạc đã có các tổ chức trong và ngoài nước đang hoạt động như Đại học FPT, FPT Software, TH School, Viettel, nhà máy Vsmart cùng nhiều các doanh nghiệp FDI như Hanwha, Nidec, Vicomex, v.v. Trong tương lai không xa, khi các tổ chức nhà máy đi vào vận hành ổn định, đô thị Hòa Lạc sẽ là nơi học tập, làm việc và chăm sóc sức khỏe của một đội ngũ khổng lồ nhân sự chất lượng cao. Điều này đồng nghĩa với sự gia tăng dân số một cách chóng mặt, đẩy nhu cầu nhà ở nơi đây tăng vọt. Các khu vực lân cận đô thị Hòa Lạc sẽ hình thành thêm cộng đồng cư dân văn minh, tri thức với thu nhập cao, tạo đà cho các lĩnh vực ngành nghề dịch vụ phát triển, khoác lên toàn khu một diện mạo mới của nền kinh tế điển hình. Quý vị thân mến, trong thời gian vừa qua thì có rất đông các nhà đầu tư chúng ta đã đổ xô xuống Hòa Lạc để tìm kiếm cũng như là săn lùng các bất động sản tại đây, và mô hình chung đã tạo nên một cơn sốt đất rất mạnh mẽ. Tuy nhiên, một câu hỏi được đặt ra là vậy thì chúng ta đầu tư theo số đông có phải là một quyết định đầu tư sáng suốt và hợp lý hay không? Việc đầu tư các bất động sản tại Hòa Lạc cần đặt ra những cái tiêu chí hay yêu cầu như thế nào để giúp mang lại cái hiệu quả theo được kỳ vọng của các nhà đầu tư? Thì ngày hôm nay chúng tôi rất hân hạnh khi được đồng hành cùng với một nhân vật đặc biệt. Xin được giới thiệu anh Đặng Đình Toàn, đại diện cho đơn vị tư vấn phát triển kinh doanh, cũng là một người rất am hiểu về môi trường đầu tư bất động sản tại Hòa Lạc, sẽ chia sẻ những thông tin hữu ích đến với tất cả các quý nhà đầu tư. Vâng, xin chào anh Toàn ạ. Chào Việt Anh, chào quý vị khán giả. Với một người mà có cái am hiểu về cái thị trường tại Hòa Lạc cũng như là đã tiếp xúc và cũng hỗ trợ cho rất nhiều các nhà đầu tư để sở hữu bất động sản tại đây rồi, thì anh Toàn có cái nhận định cũng như là những cái lời khuyên như thế nào về các tiêu chí đặt ra cho các nhà đầu tư trước khi mà họ quyết định? Cảm ơn Việt Anh và xin chào tất cả quý vị khách hàng. Đúng là trong suốt 2 năm trở lại qua thì thành phố vệ tinh Hòa Lạc đã có rất nhiều sự thay đổi. Và trong thời gian đó thì chúng tôi đã có cơ hội được giới thiệu các sản phẩm ở dưới thị trường Hòa Lạc dành cho tất cả các nhà đầu tư, và trong đó có cả những khách hàng muốn để sử dụng trực tiếp. Thì lời khuyên muốn chia sẻ đến tất cả các quý vị khách hàng mà đang có nhu cầu đầu tư bất động sản và đặc biệt quan tâm đến thị trường bất động sản ở Hòa Lạc, thì cái bước số 1 đó là quý vị cần phải xuống thực địa. Và tôi tin chắc rằng là quý vị sẽ bị cái thị trường Hòa Lạc này chinh phục quý vị, bởi vì nó là mảnh đất thực sự rất là tiềm năng. Bước số 2 quý vị giúp tôi đó là cần phải kiểm tra thật kỹ mặt quy hoạch. Trong thành phố vệ tinh Hòa Lạc có 4 cái khu chức năng chính, đó là công nghệ cao, giáo dục, tổ hợp về y tế, chức năng khu đô thị. Thì quý vị cần kiểm tra kỹ bất động sản quý vị trước khi đầu tư có nằm trong khu vực được quy hoạch hay không. Cái bước thứ 3, lời khuyên của tôi đó là gì? Hãy lựa chọn những bất động sản mà đã có công văn tách thửa hoặc là đã ra sổ đỏ từng lô. Và bước thứ 4 phụ thuộc rất nhiều vào quý vị, đó chính là những cái chiến lược, hay nói cách khác đó chính là các tiêu chí đầu tư bất động sản của quý vị. Rất nhiều nhà đầu tư xuống dưới đây để lựa chọn cho mình những bất động sản để khai thác dòng tiền. Có những nhà đầu tư mua để đó và trong vòng 2 năm tới, 3 năm tới có thể bán ra. Và cũng có những nhà đầu tư mua để giống như là một cái tài sản cho con cái trong tương lai, bởi vì con em của họ học rất nhiều của những trường đại học như là Đại học FPT,
Và cái tiêu chí số 5, một cái tiêu chí rất là quan trọng trong cái chiến lược đầu tư bất động sản, đó là quý vị cần phải xác định rõ được cái loại hình bất động sản cũng như đó là đối tượng sử dụng cuối khi mà quý vị lựa chọn một bất động sản để trước khi đầu tư, hay chúng tôi còn gọi đấy chính là end user. Và trong ngày hôm nay thì Toàn cũng sẽ dẫn Việt Anh và mời tất cả quý vị để đi xem những cái bất động sản điển hình mà nó đang là những cái sản phẩm mà đang được thanh khoản rất tốt trong những thời gian vừa qua. Vâng, thưa quý vị và các bạn, chúng tôi đang có mặt tại khu dân cư thuộc địa phận thôn Phúc Tiến, xã Bình Yên, huyện Thạch Thất. Và đây là một trong những cái loại hình bất động sản rất đặc trưng tại Hòa Lạc, là bất động sản nằm trong khu dân cư. Và ngay sau đây Việt Anh xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng đi tham quan và tìm hiểu về loại hình bất động sản này quý vị nhé. Xin mời ạ. Quý vị đang thấy thì hiện tại chủ đầu tư của khu đất này đã làm xong cái phần hoàn thiện mặt bằng hạ tầng. Đường thì rất là đẹp, rộng thoáng. Ngoài ra thì những cái khu đất cũng đã được xây vách ngăn để phân chia từng khu đất riêng biệt. Ở đây thì loại hình diện tích rất là đa dạng, từ khoảng 60 cho đến 80 m². Và mức giá thì như chúng tôi đã tìm hiểu đang được giao bán trên thị trường chỉ rơi vào khoảng từ 8 cho đến 12 triệu mà thôi. Có lẽ đây cũng là một mức giá rất là phù hợp và được rất nhiều các nhà đầu tư ưa thích, đúng không ạ? Chính xác Việt Anh. Cũng chia sẻ với Việt Anh thì như vào thời điểm năm ngoái trở về trước thì quý vị sẽ rất hiếm để tìm được những cái khu đất dân cư có hạ tầng, cảnh quan và thiết kế vuông vắn như thế này. Đặc điểm của những loại hình trước đấy thì đa phần đó là các chủ đầu tư sẽ làm hạ tầng một cách đó rất là cơ bản. Thì hiện nay các chủ đầu tư đã rất chú trọng đến các nhà đầu tư cũng như là đến đối tượng sử dụng cuối cùng. Là chủ đầu tư đã đầu tư về mặt hạ tầng rất là đẹp, có hệ thống ống cống và đường rất là rộng, hai ô tô có thể tránh nhau. Đặc điểm thứ hai đó là các diện tích bây giờ thiết kế nó cực kỳ là vừa khuôn. Người làm việc trong khối trường đại học quốc gia, những cán bộ công nhân viên làm việc trong khu công nghệ cao thì với những diện tích 60 m² là diện tích nó cực kỳ đẹp và phù hợp. Quý vị nhìn bao quát tất cả những khu đây là gồm 19 lô. Thì sau này nó tạo nên một cái cộng đồng những khu dân cư về đây có cùng trình độ văn hóa, có cùng một cái lối sống, một cái lớp sống thì nó tạo ra một cái nét đặc trưng riêng của những khu dân cư này. Còn nếu như mà những người dân ở tỉnh mà khi họ về đây sinh sống và làm việc mà ở lẫn trong khu dân cư ấy, thì anh nghĩ rằng cái tâm lý họ sẽ không thực sự thoải mái. Họ cần có cộng đồng, đấy yếu tố rất là quan trọng trong việc mà khi lựa chọn bất động sản để ở. Tôi tin chắc rằng quý vị sẽ rất bất ngờ bởi vì tất cả những cái hệ sinh thái xung quanh cuộc sống chúng ta đều đã có đầy đủ, từ trường học, từ bệnh viện, khu vực vui chơi, tất cả đều đã có đầy đủ. Thì với khu dân cư Phúc Tiến này thì 100% tất cả từng lô đất ở đây thì bọn anh đã có sổ đỏ từng lô rồi. Nếu như khách hàng mà giao dịch thì là 15 ngày sau là khách hàng đã có thể cầm một cái bìa đỏ mới mang tên khách hàng ở trên tay. Xin kính chào quý vị và các bạn, và ngay bây giờ thì chúng tôi đang có mặt tại khu đất thuộc địa phận thôn Linh Sơn, xã Bình Yên, huyện Thạch Thất. Và đơn vị chủ đầu tư của khu đất này đã đặt một cái tên rất mỹ miều, đó là Hòa Lạc Lotus. Và tại sao lại có tên đó thì nó liên quan mật thiết đến cảnh quan ngay phía đằng sau của Việt Anh cũng như là anh Toàn. Một đầm sen rất rộng lớn và lên tới diện tích là 3 hectare. Và có thể nói với quý vị rằng đây sẽ là đầm sen có diện tích lớn nhất tại Hòa Lạc. Và hơi tiếc một chút bởi vì ngày hôm nay hai anh em chúng tôi có mặt ở đây thì lại không vào đúng mùa sen. Và nếu như quý vị đặt chân đến đây vào đúng mùa sen thì chắc chắn sẽ bị choáng ngợp và thu hút bởi một cảnh sắc có thể nói là rất ấn tượng. Vâng, thưa quý vị, và ngay sau đây thì để giúp quý vị chúng ta hiểu rõ hơn nữa về những cái giá trị tiềm năng của khu đất này thì chúng tôi xin được nhường lời cho anh Đặng Đình Toàn. Khu dân cư Hòa Lạc Lotus này thì diện tích là trên 9.000 m² với 72 lô. Và đặc biệt là được sở hữu ba chọn đó là cái hồ sen lên tới 3 hectare. Thì nói về cái khu Hòa Lạc Lotus có một cái câu mà rất là kinh điển trong việc đầu tư bất động sản. Đó chính là nhất cận thị, nhị cận giang và tam cận lộ. Nhất cận thị tức là gì? Khu dân cư Hòa Lạc Lotus của chúng ta thì ngay gần khu ngã ba Hòa Lạc. Thì xung quanh đấy là rất nhiều những cái khu vực mà kinh doanh buôn bán rất là sầm uất. Thứ hai đó là nhị cận giang thì rõ ràng rồi, đó chính là 3 hectare mặt hồ nước đầm sen thì nó tạo ra một cái cảnh quan và cái môi trường sinh thái vô cùng tuyệt vời. Và cái thứ ba đó chính là tam cận lộ. Thì tại khu vực Hòa Lạc Lotus thì chúng ta sẽ có 3 cái tuyến đường có thể kết nối vào. Một là chúng ta có thể di chuyển theo trục đường Linh Sơn ra quốc lộ 21A chỉ mất có 300 m, tức là mất khoảng tầm 2 đến 3 phút đi xe thôi. Và đặc biệt là khu vực này đã có thêm những cái tuyến đường liên kết đến tất cả những cái khu dân sinh. Nó đang hiện hữu thêm một cái con đường, đó là quy hoạch trong tương lai rất là gần. Đó là chúng ta có một cái con đường là kết nối từ khu công nghệ cao Hòa Lạc đến thẳng khu đất của chúng ta. Quý vị có thể thấy hình dung rằng là
Trong cái nơi mà chúng ta đang sinh sống, khu phường, khu xã hay kể cả những khu đô thị, nơi mà có những cái mặt hồ hay là có hồ sen, thì nơi đó tất cả những cái khu vực bất động sản xung quanh đều tạo ra những cái, một là những cái căn nhà hay những căn biệt thự có kiến trúc rất đẹp, view trực tiếp về hồ. Cái thứ hai nữa là sẽ tạo ra rất nhiều những cái mô hình về bất động sản thương mại, tạo ra những cái khu nhà hàng, khu cà phê kinh doanh rất là sầm uất. Cái thứ hai nữa là vì khu này nó có yếu tố vị trí đắc địa, có quy mô đủ lớn, nó sẽ tạo ra một cái cộng đồng nó sẽ đẳng cấp hơn, và nó dành cho những đối tượng ví dụ chuyên gia nước ngoài, hay đó là những đối tượng mà có mức cái thu nhập cao, trình độ dân trí cao, thì họ sẽ lựa chọn những cái khu đất kiểu như này để về sinh sống. Và một cái thứ ba nữa đó là dành cho những đối tượng, mục đích của họ là sẽ xây ra những cái bất động sản là về cho thuê, và sau này định hướng của họ cũng cho chuyên gia nước ngoài thuê. Thông tin mà quý vị rất là quan tâm đó chính là mức giá bán của Hòa Lạc Lotus hiện nay trên thị trường là bao nhiêu. Thì Việt Anh cũng xin được chia sẻ luôn là mức dao động từ 15 cho đến 25 triệu đồng, nằm tại một cái vị trí rất là đắc địa, có quá nhiều những cái yếu tố thuận lợi về cả phong thủy, về cả cảnh quan rồi lẫn quy hoạch, và đặc biệt đó là mức giá khởi điểm rất là ấn tượng. Thì chúng tôi hy vọng rằng Hòa Lạc Lotus sẽ đón nhận rất nhiều các quý vị khách hàng, các nhà đầu tư sẽ dành thời gian để chúng ta xuống tới đây tham quan, trải nghiệm và tìm hiểu, bởi vì chúng tôi mong muốn sẽ mang đến cho quý vị những cảm xúc chân thực nhất. Vâng thưa quý vị, và bây giờ thì chúng tôi đang có mặt tại địa phận xã Tiến Xuân, huyện Thạch Thất, Hà Nội, và trên lô đất với tên gọi là Hòa Lạc Avenue. Tại sao lại có tên gọi như vậy? Bởi vì nó nằm ở ngay bên cạnh với trục đại lộ Thăng Long kéo dài. Và tại đây thì đơn vị chủ đầu tư đã phân bổ là bao gồm 26 lô đất với diện tích dao động là từ 110 cho đến 150 m². Hiện tại thì Hòa Lạc Avenue đang có mức chào bán trên thị trường là mức giá dao động từ 12,5 triệu đồng cho đến 21 triệu đồng một m². Giải thích một chút về cái ý tưởng của khu Hòa Lạc Avenue, thì Avenue mọi người hiểu đó là đại lộ, thì lấy ý tưởng từ con đường đại lộ Thăng Long kéo dài, và đặc biệt đó là khu đất của chúng ta sẽ có một cái quy hoạch là trục đại lộ Thăng Long kéo dài mở rộng và nằm ngay tiếp giáp của khu đất chúng ta. Chính vì vậy là chúng tôi với cái concept sản phẩm này thì nó sẽ dành cho tất cả những khách hàng mà sau này có muốn là gì sẽ về đây sinh sống, hoặc có thể về kinh doanh, hoặc là sẽ ở một cái nơi mà nó tương đối là sầm uất. Có một vài những cái điểm nhấn ở cái khu vực này là vị trí nằm trong khu vực xã Tiến Xuân. Thì nếu như quý vị có thể tìm hiểu là khu vực ở tại thành phố Vệ Tinh Hòa Lạc, thì khu vực xã Tiến Xuân là khu vực mà hội tụ rất nhiều những cái cảnh quan thiên nhiên đẹp, môi trường sống rất là trong lành và rất là tuyệt vời. Từ Hòa Lạc Avenue có thể dễ dàng kết nối tới Đại học Quốc gia, sân bay Hòa Lạc, làng văn hóa 54 dân tộc Việt Nam, hồ Đồng Mô, sân golf King Island, trung tâm mua bán cấp vùng. Xin kính chào quý vị và các bạn, và ngay bây giờ thì chúng tôi đang có mặt tại khu đất biệt thự cao cấp Hồ Vai Réo, và đây là khu đất thuộc địa phận của xã Phú Cát, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội. Phía đằng sau của Việt Anh là bao gồm có 8 lô đất, và trong đó thì có 4 lô liền kề và 4 lô biệt thự. Với diện tích trung bình của các lô liền kề sẽ là 135 m², còn các lô biệt thự sẽ dao động vào khoảng 280 m². Kết nối giao thông với các trục đường lớn tại khu đất này thì rất là thuận tiện và dễ dàng. Và để giúp mang đến cho quý vị những cái thông tin hữu ích nhất thì Việt Anh xin được nhường lời cho anh Đặng Đình Toàn để tiếp tục chia sẻ cho tất cả quý vị. Cảm ơn Việt Anh. Xin chào tất cả các quý vị khách hàng. Quý vị có thể nhìn thấy xung quanh đây là rất nhiều những cái cây cối gọi là xanh mướt. Nó xanh nhiều quá đến mức là cảm giác như nó không được cái sự tăng trưởng ấy. Chính vì vậy là chúng tôi phải dành ra rất nhiều thời gian để cho tìm hiểu về cái thực sự là cái giá trị cốt lõi của khu vực này. Thì có một vài cái đặc điểm muốn chia sẻ với quý vị như sau. Yếu tố số 1 đó là quý vị thấy rằng một sự khác biệt ngay đầu tiên đó là cái con đường có bề rộng chiều ngang có lên tới là 9 m, và có tới là hai cái vỉa hè hai bên đường, mỗi bên vỉa hè là 1,5 m, và lòng đường của chúng ta đó là 6 m. Điều này quý vị sẽ thấy rằng là rất hiếm để có thể tìm được trong tất cả những khu đất phân lô có một cái bề ngang mặt đường nó rộng và nó được thiết kế đẹp và chuẩn như vậy. Yếu tố số 2 đó là nguồn gốc của cái khu đất đây muốn chia sẻ với quý vị, đó chính là khu đất tái định cư. Chính vì vậy là vì là khu đất tái định cư thì quý vị hoàn toàn yên tâm, đó là tất cả những khu đất, khu hạ tầng đã được quy hoạch hết sức là chuẩn chỉ theo chủ trương của nhà nước, và sẽ không bao giờ phải lo lắng về mặt quy hoạch. Không chỉ cái việc mà kết nối từ con đường 21A về đến khu đất của chúng ta đi không quá 5 phút và cực kỳ thuận tiện. Khu đất ở đây đó là khu đất ô bàn cờ, quý vị có thể tham gia kết nối giao thông, mọi cái con đường đều có thể dẫn tới khu đất của chúng ta. Và đặc biệt đó là gì? Khu đất này nằm ngay cạnh Hồ Vai Réo. Hồ rất là rộng và rất là đẹp, và chỉ ngay cách khu đất của chúng ta đi vài bước chân là đến thôi. Quả thực là sẽ khá là khó để chúng ta tìm được một cái khu vực mà có đầy đủ những cái yếu tố rất là tuyệt vời như anh Toàn mới chia sẻ.
Tuy nhiên là có một câu hỏi thì em cũng rất là muốn anh Toàn sẽ bật mí cho tất cả quý nhà đầu tư, đó là mức giá hiện tại của cái khu vực này là bao nhiêu và liệu rằng nó có đủ cái sức cạnh tranh cũng như là có cái tiềm năng tăng giá hợp lý hay không? Mức giá hiện nay đang trung bình là 13 triệu trên mét vuông. Nếu như mà các nhà đầu tư hay các khách hàng đã xuống đây và đi tìm hiểu thì anh tin chắc rằng là quý vị sẽ thấy rằng là mức đơn giá này mức giá cực kỳ hấp dẫn. Và một lần nữa thì xin được cảm ơn anh Toàn rất nhiều với những cái chia sẻ tuyệt vời vừa rồi. Vâng, thưa quý vị, và kết thúc chuyến hành trình ngày hôm nay, Việt Anh hy vọng đã mang đến cho quý vị cái nhìn tổng quan về tiềm năng của thị trường bất động sản tại Hòa Lạc, cũng như là đã có thể giới thiệu đến quý vị về một số các sản phẩm tiêu biểu đang có được cái sự quan tâm của nhiều nhà đầu tư trong suốt thời gian vừa qua. Và một lần nữa chúng tôi xin cảm ơn quý vị khi đã dành thời gian quan tâm theo dõi video clip lần này, và hy vọng rằng sẽ được chào đón quý vị trong thời gian sớm nhất tại Hòa Lạc để giúp quý vị có được cái nhìn chân thực, những cái cảm xúc thực tế nhất trước khi đưa ra quyết định của mình. Xin cảm ơn quý vị, kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.